nó sẽ trả ra thành một cái dạng anh em của nó, đó là Candida hemoloni, nhưng mà nó là không phải là Candida auris ha. So now MALDI-TOF for me has revolutionized our diagnostic or our identification of yeasts. And the good thing about MALDI-TOF is if it doesn't know, it doesn't give you an answer. Thì cái MALDI-TOF là cô rất là thích ha. Nói chung là nó ra tên, mà cái điều cô thích hơn nữa là cái máy này nó thật thà. Thí dụ như mà nó không có ra được tên thì nó cũng chẳng cố gắng mà trả tên giống như mấy cái hệ thống Vitek. Okay, so unlike yeasts, with molds, we actually rely on the morphology a lot still to identify them. Về nấm sợi thì ví dụ như mình lại phải dựa vào cái kiểu hình, cái hình thể của nấm mình mới trả tên được. So if we are relying on the morphology, because they give us a bit more information from that morphology, we need to have a good microscope slide to be able to see how it's growing in its natural state. Bởi vậy nên mình phải làm một cái lam tốt mà mới nhìn được cái đặc điểm bào tử tiêu bản này nọ, cái đại thể thì mình mới biết được tên. So laboratories need a good microscope, they need a good slide, and you can use macroscopic appearance but less so because it changes based on the growth conditions, the macroscopic appearance. Và tuy nhiên có một cái điểm của cái soi kính đấy là tùy theo cái khuẩn lạc nấm á, mà những cái thời điểm nó mọc khác nhau, mình sẽ có những cái hình thể khác nhau dưới kính hiển vi. So molds reproduce, or fungi reproduce, or produce spores to survive. So if fungus is not sporulating, you give it less nutrients to try and encourage it to sporulate, to reproduce and survive. Nếu như mà cái cơn nấm sợi của mình mà chẳng sinh bào tử gì hết là mình biết rồi đó, mình đang nuôi nó cái môi trường mà nghèo nàn dữ lắm, không có đồ ăn thức uống gì nhiều hợp cho nó đó, thì mình phải nuôi nó lên cái môi trường dinh dưỡng khác để nó sinh bào tử, thì như vậy á mình mới định danh chính xác được. So with molds for microscopy, we don't use Saboros dextrose agar. To look at the morphology, the slide culture, we start with potato dextrose agar. It's good for colour, but also good to encourage both vegetative growth and sporulation. Thì bởi vậy nên cô nói nha, mình mà còn cấy trên Saboro, thật ra bệnh viện đang là cấy trên Saboro, cô nói môi trường nó nghèo lắm, thành ra nên nó không có sinh bào tử tốt đâu. Thì đa số phòng của cô là sẽ cấy trên cái thạch khoai tây potato dextro agar để cho nó sinh bào tử tốt. Cornmeal agar is less nutritious, so better at sporulating, for sporulation, and water agar has no nutrients. So we say you have to sporulate or otherwise you're going to die. Ngoài ra có cái cornmeal nữa ha, cornmeal thì ít cái dinh dưỡng hơn nên nấm nó sẽ ráng sinh bào tử, mình thấy rõ bào tử hơn. Còn cái môi trường mà nước á, water agar thì không có dinh dưỡng gì hết ha, nó nuôi nó là cho nó chết quá. So with molecular methods now, we don't need to get sporulation to identify. We can use DNA sequencing to help us with identification, which was different to 20 years ago. Thì 20 năm trước thì cứ phải đi cấy lên để xem bào tử thì mới ra được tên. Còn bây giờ thì cái BBCA bây giờ cho nấm sợi á, nó sẽ giúp mình mà mình không cần phải kích thích sinh bào tử mới định danh được. So during the COVID epidemic, people would have seen more and more mucorales. So if we look at identifying mucorales, we look at probably the best picture is this one, which goes through the actual structures. So when we look at identifying mucorales, we look for different structures. So we look to see if they have rhizoids, so roots. Thì về cái mucorales á, mọi người nhìn xem nó có mọc rễ hay không ha. And then the sporangiophore, is it a single trunk or is it branched? Và cái bào tử đính nữa. And the shape of the sporangium, whether it's round or oval. Và cái hình thể như là tròn hay là oval là hình gì? Oval. Riết dịch gì. And then really helpful for identification of mucorales is growth temperatures. So some of them don't grow at higher temperatures, and that helps us decide which genus or species it is. Và một điểm đó là cái nhiệt độ ha, thì mucor là không có thích mọc với cái nhiệt độ cao đâu. Mucorales are very, very fragile because they don't have much septation. So when you're in the laboratory, no grinding up of the tissue
for growing mucorales. Và thí dụ như mình mà tiếp xúc, mình nhận một cái mẫu mô mà mình muốn cấy mưu cờ đó, thì mình đừng có nghiền xay tàn bạo ha, bởi vì mưu cờ không có thích như vậy đâu, nó rất là dễ bị vỡ, bị bể ha. Mình phải mong manh dễ vỡ, mình phải nâng niu nó. Okay, so then with the hyphomycetes, we look at the different spore structures and we look to see whether they're single spores, if they're divided in two, if they're multi-spored, and if they're just parallel lines or parallel and vertical lines. Về định danh cái group mà hyphomycetes thì mình lại dựa vào đặc điểm của bào tử ha, chia vách này, dạng tròn này, hay là dạng bầu dục có chia vách, hay là một cái chùm gì đó. See, they're beautiful. Yes, beautiful. We look at the shape of the conidia and we say whether it's round or teardropped or like a club. Thì mình phải dựa vào bào tử và mình phải mô tả ra thì mình mới tra được cái nhánh nào của cái định danh ha. Thí dụ như bào tử hình cầu này, hình lê, hình chùy, hình elip. We look, having a eyepiece with a ruler in it is quite helpful for measuring the size. Và ví dụ như mình dùng những cái kính mà nó có chia những cái kích thước á, thì mình sẽ đo được cái kích thước của những cái bào tử, lúc đó mình mới tra sách được. And you can see with this one, we can see the melanin in the cell wall with how it's got this dark appearance in the lactophenol. Thì có cái hình mà có những cái sợi dày đen đen á, là so với lactophenol á thì nó có cái hyalin á, là nó bị đen như vậy. Đó là một cái đặc điểm của cái bào tử. And then we also look to see whether the conidia are smooth, whether they're rough, whether they're spiky, all different things which help us to come to an answer of what the identification is. Ngoài ra cái hình thể của nó ha, coi như nó mượt mà hay là nó khô hay là nó như thế nào, hình gai hay là nó gấp như thế nào đó, nó sẽ giúp cho mình những cái thông tin này để mình tra sách và định danh ra. Sometimes they produce different sized conidia. We have small microconidia, but some organisms also produce macroconidia. So Fusarium produces both small and large conidia, and some of the dermatophytes also produce both small and large. Còn về cái kích thước của bào tử nữa ha, có cái sinh bào tử nhỏ, bào tử lớn á, thì lúc này cái Fusarium á là vừa sinh vừa nhỏ và vừa lớn luôn. Còn có mấy cái nấm da thì nó chỉ lớn thôi. And then we look to see how the conidia are forming off the hyphae, whether the youngest spore is at the very bottom or if it's the youngest spore is at the very top. Và cái cách sinh bào tử nữa, ví dụ như là bào tử là có nhiều cái sinh cái bào tử mới, bào tử nhỏ đó, có cái thì sinh ở dưới đáy, còn cái thì sinh ở trên đỉnh luôn. And also whether they are just on their own or whether they produce a cluster or chain or grape-like appearance. Có lúc bào tử sẽ xếp chuỗi này, xong rồi bào tử thành chùm. And then sometimes we make a comment to say that the conidia come in a zigzag, so one grows on one side and then one grows on the other side. Và có khi mà bào tử nó sinh lúc thì sinh bên phải, lúc sinh bên trái, tạo thành hình zigzag luôn. We also look to see, when you see the conidia, you must see it still attached to the hyphae. You can't see them just, you have to be quite gentle with them. And you see whether it's very tapered or whether it looks like a vase and the conidia coming off it. Và cái lúc mình xem mấy cái túi bào tử thì nói chung là mình phải làm nhẹ nhàng thôi ha. Tại vì mình xem coi nó còn dính hay không. Có nhiều loại thì những cái bào tử nó không còn đính vào trong túi. Còn có nhiều cái thì nó đã rơi ra rồi. Nếu như mà mình mà làm mạnh bạo quá đó thì dù còn dính hay không nó cũng rơi ra hết, thì lại không có định danh được. And even though we can't rely on macroscopic appearance, it can help us to point us in the right direction. We can comment on whether the texture is smooth, wrinkly, rough, what colour it is on the surface, what colour it is on the reverse. Ngoài cái việc mà coi kính hiển vi thì mình còn phải xem luôn cái đại thể của cái khoản lạc nấm ấy, xem là nó có màu sắc như thế nào, có sinh sắc tố hay không, rồi mềm mượt hay là xù xì.
And also, so growth temperature, so growing the organism in different temperatures helps point in the right direction. With growth rate, we talk about growth rate means how long it takes to sporulate. Và ngoài ra thì còn có nhiệt độ phát triển nữa, và còn có cái tốc độ có nghĩa là tốc độ là tính từ cái thời điểm mà mình nuôi cấy tới lúc mà nó bắt đầu có thể sinh bào tử. So as I said before, now we have molecular methods. That's kind of the gold standard for identification. We still use morphology a lot, but if we can't get it to sporulate or we're not sure, we can use DNA sequencing, and that's the gold standard now. Thì PCR đúng là cứu thoát cho mấy cái nấm sợi ha. Thì cô nói bây giờ là cô vẫn còn xem hình thể luôn, nhưng mà có những cái lúc đó mình chẳng làm sao cho cái nấm này nó sinh bào tử được thì làm sao mà soi, thì lúc đó là PCR sẽ cứu bộ. And depending on the organism, you might need to use different genes. So the best barcoding gene is the ITS region. But for some organisms, ITS isn't good enough. So Aspergillus, you need to use something like beta tubulin. Thì cái gen mà để tầm cái gen mà có thể phân biệt được á, là cái gen gốc á, là gen ITS. Nhưng mà thí dụ như Aspergillus gì đó thì ITS thì lại không có phân biệt được. Cho nên cuối cùng á, là Aspergillus á, thì phải chọn cái gen đích là beta tubulin. And MALDI-TOF is getting better and better now for rapid identification of molds. Even if it doesn't give you a really good score, it points you in the right direction. Và MALDI-TOF ha, ngay cả khi mà mình bắn MALDI-TOF một cái khuẩn lạc nấm nó không cho mình cái score tốt như là mình muốn biết, thì nó vẫn đang hướng cho mình về cái hướng chính xác ha. So I would encourage you to try MALDI-TOF for everything and you'll get better and better. I think Nhung is doing that. Thì cô nói là giờ mình nói còn gì mà mình bí á, vi trùng vi nấm gì cũng thử MALDI-TOF hết đi, rồi cái từ từ mình sẽ học được cái cách chạy của nó ha. And last one for this one, am I all right with time? Is very important to have good textbooks and good reference books to help you. Thì đây là mấy cái tài liệu tham khảo là online nè hay là sách nè, để cho mọi người có thể tham khảo về hình thể. So the descriptions of medical fungi, I think that book is coming to people. Really? But the Larone's Medically Important Fungi is a really good, easy teaching book. Cho mọi người ở đây tin sốt dẻo cho mọi người là cái cuốn sách mà Description of Medical Fungi á, là của mấy cái con nấm lâm sàng á, là mỗi phòng tham gia sẽ được một cuốn sách á, nhưng mà sách chưa có tới ha, người tới nhưng mà ship chưa tới, thì từ từ sẽ gửi sau ha, nhưng mình sẽ được cuốn này nha, người ta hứa rồi đó. Yep. Oh, very good news for every people that we have books. I think that's right. Yeah. That's right. Vỗ tay. Hết hồn luôn. Cô viết sách này. You're a writer? You're a writer. Wow, wonderful. You should give us the signature on each book, right? I hope it's not come here. in time. I would have, except it's lost. So I don't know we have to find them. So Cô nói sách chưa ký ha mọi người, mà thôi kệ thì có sách là được rồi. But also the Mycology Online website is a really, really good teaching resource which anyone can access for free. Rồi ai mà không có sách á, thì cứ lên trang web Mycology Online tham khảo, là rất là free mà rất là tốt luôn, ở của Adelaide ha. That's that one. Thank you very much. Mọi người ơi, bài của cô đến là hết rồi. Dạ, ai nữa dạ? Mọi người có ai có câu hỏi gì không về phương tiện chẩn đoán hoặc là sách vở hoặc là thế?